B8 của mình là ở chỗ Vương Nga Lâu này anh à. Ok. Vâng, view hồ luôn. Em B8 ở đây nhé, còn cuối cùng đấy. Vâng.
Tuổi rồi. Vâng. Mày. Anh làm YouTuber. Anh có muốn ăn nhẹ gì không ạ? Không, anh nói mà. Dạ vâng. Cảm ơn em. Cảm ơn em.
Đi lên hẳn trên này này. Sữa. Đâu bỏ ra con. Đâu ơi con bỏ tay em ra.